sinh viên đang quay lại kênh YouTube của mình. Thì ở video lần trước thì mình cũng đã hướng dẫn cho tất cả các anh em về cái cách chúng ta tháo lắp cái máy phát ở xe ô tô chúng ta ra rồi ha. Thì ở video lần này thì mình sẽ hướng dẫn cho tất cả các anh em mình về cái cấu tạo và cũng như là cái nguyên lý hoạt động, cái chức năng, nhiệm vụ của từng cái chi tiết bên trong của cái máy phát điện, để cho các anh em mình có thể có một cái nhìn tổng thể nhất về cái máy phát điện của chúng ta, để giúp cho chúng ta sửa chữa được, bảo dưỡng được ha. Rồi thì anh em nào mà xem video mà chưa bấm đăng ký kênh thì hãy bấm nút đăng ký để theo dõi những cái video hữu ích mà cái kênh của mình xây dựng nên ha. Rồi chúng ta sẽ đi vào cái nhiệm vụ. Đây là một cái máy phát điện mình đã tháo tung ra hết rồi ha. Tất cả các anh em mình có thể nhìn thấy được ở video lần trước rồi ha. Thì video lần này thì mình chỉ nói về cái nhiệm vụ cụ thể, cấu tạo và cũng như là cái nguyên lý hoạt động ở dưới dọn một cái câu chuyện của máy phát điện, để chúng ta có thể hình dung được, chúng ta có thể nhớ lâu được và chúng ta có thể được sửa chữa được, bảo dưỡng được ha. Ở cái thành phần đầu tiên của cái máy phát điện của mình đó là cái pulley. Thì cái pulley này nó nhiệm vụ của nó là nhận chuyển động từ cái động cơ chúng ta qua cái dây cura để nó xoay cái rotor của máy phát, để nó là nguồn cung cấp năng lượng cơ học để cho cái máy phát chúng ta hoạt động ha. Các anh em mình đừng có xem thường cái pulley này nha, tại vì cái pulley này là một cái thông số của nó là rất là đặc biệt, tại vì cái đường kính của pulley nó liên quan tới cái tốc độ của cái rotor này, mà cái tốc độ rotor này nó sẽ liên quan tới cái máy phát chúng ta sật mạnh hay sật yếu ha. Nó có cái thông số đó, cho nên các anh em mình nếu mà chúng ta chế độ cái máy phát thì chúng ta hãy lưu ý về cái đường kính ha. Tiếp theo là cái này, không kém phần quan trọng, đó là cái cánh quạt tản nhiệt. Cái máy phát chúng ta khi mà nó làm việc á, thì nó sẽ tạo ra một cái lượng nhiệt rất là lớn, cho nên là nó cùng nó sẽ kết hợp với cánh quạt này và cả cánh quạt của động cơ nữa, để cho nó giải nhiệt cái máy phát của chúng ta, để cái máy phát chúng ta đừng bị quá nhiệt. Nếu máy phát chúng ta bị quá nhiệt nó sẽ dễ bị chậm chập và nó dễ gây cháy ha, dễ kẹt bật đạn, các bật đạn. Tiếp theo là cái vỏ của máy phát. Đây cái vỏ ha, có hai cái vỏ. Thì có vỏ trên và vỏ dưới. Thì hai cái vỏ này nó quan trọng cái là nó sẽ là nơi chứa các chi tiết bên trong của cái máy phát là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là nơi mà để nó gối hai cái ổ bật đạn này lên. Đây cái ổ bật đạn này và ổ bật đạn này, để cho cái rotor chúng ta nó tì lên đây này để nó quay. Cái bật đạn này rất là quan trọng, tại vì sao? Khi cái bật đạn chúng ta bị kẹt hoặc là bị cháy hỏng thì dẫn đến là cái khe hở từ giữa cái rotor này và cái starter này nó sẽ có sự thay đổi, và khi cái khe hở từ này mà nó thay đổi thì có nghĩa là cái máy phát chúng ta cũng không thể sọt được ha. Đó là cái quan trọng của cái bật đạn này, cho nên là khi mà chúng ta bảo dưỡng của cái máy phát này, chúng ta hãy lưu ý về cái vấn đề là cái bật đạn này có bị ra lỏng hay không ha. Đấy. Cái bộ phận tiếp theo đây là cái rotor ha. Thì cái máy phát điện chúng ta lúc trước từ thời khai sinh á, thì cái máy phát điện chúng ta nó là dọn 500 ha, 500 vĩnh cửu. Thì bây giờ nó phát triển hơn thì nó sẽ là 500 điện. Thì để tạo thành 500 điện này thì cái rotor này bên trong là cái cuộn, nó là cuộn đồng ha, cuộn dây đồng, nó rất là nhiều sợi dây nó quấn lại tạo thành một cuộn dây, và nó có hai cái đường dây này. Đây, đường dây âm và đường dây dương ha, nó chỉ là hai cái cuộn dây, và nó sẽ được lắp trong cái lọ thác sắt như thế này, để mục đích để nó tạo ra từ trường, để tạo ra một cái 500 điện. Khi cái 500 điện này nó quay trong một cái cuộn dây dẫn starter này thì nó sẽ phát ra điện ha. Đó. Rồi thì cái rotor này nó sẽ là cổ góp, nó có cổ góp để nó tiếp điện giữa một cái cọc dương và một cái cọc âm nó vào trong này, để nó tạo ra nguồn điện bên trong cái rotor này ha. Tiếp theo là cái starter. Starter là nơi mà nó quấn qua cái cuộn dây. Đây cái này mình cũng có thấy là qua cái cuộn dây này nó sẽ đưa ra ha. Đây, đưa ra ba cái mối này. Thì ba cái cuộn dây này nó được quấn trên cái lọ sét này ha. Đấy. Thì ba cuộn dây này nó có hai cái kiểu lắp ráp. Một là cái kiểu lắp ráp là hình xô, thì nó chỉ có 4 sợi dây nó đưa ra ha. Nhưng mà đối với này có cuộn nó nối với nhau kiểu hình tam giác,
cho nên nó đưa ra ba cái điểm này thôi đó. Thì để cho tạo ra một cái dòng điện mà liên tục thì nó ba cái cuộn dây này nó lệch pha nhau là 120 độ ha, nó cuốn thành một cái vòng tròn này và nó lệch pha nhau 120 độ. Thì cái này mình cũng có thể thấy là nó lệch nhau 120 độ này. Đây, cuộn này đấy, nó ba cuộn với nhau ấy ha. Nó lệch nhau 120 độ. Nhiệm vụ của ống starter này là có nghĩa là cái rotor mình nó tạo ra từ trường thì nó tạo ra một cái suất điện động trên cái cuộn dây này và nó đưa dòng điện 3 pha ra ba cái cọc này ha, ra tới đây là ra dòng điện được là dòng điện 3 pha ha. Bộ phận tiếp theo đó là diode chỉnh lưu của máy phát, thì nó nằm ở bộ phận này, nguyên bộ phận này ha. Đây mình đang cầm nắm trên tay này nè, đây nguyên bộ phận trên này thôi ha. Đây là bộ diode chỉnh lưu. Thì bộ diode chỉnh lưu này có nhiệm vụ là nó sẽ nắn cái dòng điện xoay chiều biến thành dòng điện một chiều ha, từ AC chuyển thành DC và từ có thể là nó chuyển xuống 12V hoặc là chuyển xuống là 24V ha. Nhiệm vụ của bộ diode này nó sẽ làm được cái việc đó. Và trên cái bộ diode này thì nó có 6 cái con diode hoặc là 9 con diode hoặc là 14 diode hoặc là có thể là 12 cái diode đó. Thì đa số thì hiện tại những cái dòng xe tải thì nó sẽ dùng loại 9 diode thôi ha. 9 diode thì sẽ có 3 cái con diode dương và 3 cái diode âm và 3 cái con diode phụ nữa. 3 diode phụ đó nó sẽ làm nhiệm vụ trong cái bộ phận tiết chế này. Nó sẽ giúp cho cái máy phát chúng ta nó có hiệu suất cao hơn, tăng hơn ha. Đấy, bộ phận tiếp theo đây là cái bộ phận tiết chế ha. Đây là bộ phận tiết chế. Vì sao phải có bộ phận tiết chế này? Đó là khi mà động cơ chúng ta quay ở một cái tốc độ không đều ha, hoặc là bình của chúng ta đã sạc no rồi, thì cái bộ phận tiết chế này có nghĩa là nó sẽ điều tiết, nó sẽ tiết chế lại cái dòng điện, nó sẽ kích dòng điện tăng lên hoặc là giảm cái dòng điện xuống đi để cho nó điều khiển được cái bộ rotor này không cung cấp điện hoặc là cung cấp điện nhiều hơn cho bộ rotor này, để cho bộ rotor này có thể là hoạt động để tạo ra điện nhiều hơn hoặc là ít hơn. Đấy, công dụng của bộ tiết chế là như vậy ha, để nó đảm bảo được cái nguồn điện của chúng ta hoạt động luôn luôn ổn định ha. Thì ở video lần sau thì mình sẽ hướng dẫn cho tất cả anh em mình cái cách mà chúng ta đo kiểm và phân loại được những cái bệnh thường gặp ở cái máy phát này. Còn video lần này mình sẽ nói về nguyên lý hoạt động của cho tất cả các anh em. Về cái nguyên lý hoạt động thì cái này cũng rất là đơn giản. Khi mà nhận sự chuyển động của động cơ qua cái pulley này rồi thì cái rotor này sẽ quay, và cái rotor này nó quay thì nó sẽ tạo ra một cái, đây là tạo thành một cái 500 điện, với điều kiện là cái bộ tiết chế này nó sẽ tùy vào cái chuỗi thân này, nó tùy vào đây và nó sẽ có điện vào cả hai chuỗi thân này, thì bắt đầu nó sẽ tạo ra cái từ trường, và từ trường chúng ta quay trong cái cuộn dây này thì nó sẽ sinh ra một suất điện động cảm ứng và nó sẽ tạo ra một cái dòng điện 3 pha tại đây ha. Sau khi mà tạo ra dòng điện 3 pha thì nó sẽ được cái bộ diode chỉnh lưu này nén cái dòng điện này lại, biến dòng điện xoay chiều 3 pha chuyển xuống dòng điện một chiều 12V hoặc là 24V tùy theo cái loại máy phát. Sau khi mà nó đã đi qua cái bộ chỉnh lưu diode này rồi thì nó sẽ qua cái bộ tiết chế này. Nhiệm vụ của bộ tiết chế này nó sẽ là nó điều khiển được cái lượng điện để đi qua cái bộ rotor này, để cho nó đảm bảo cho cái máy phát chúng ta hoạt động ở một cái hiệu điện thế tiêu chuẩn, ví dụ như là 13V7 hoặc là 27V8 ha. Sơ bộ nguyên lý hoạt động của cái máy phát của chúng ta là chỉ có như vậy thôi ha. Thì các anh em mình hãy lưu ý một số vấn đề khi mà chúng ta bảo dưỡng, sửa chữa. Thì video lần sau thì mình sẽ hướng dẫn cho tất cả anh em mình cái cách chúng ta đo kiểm ha. Các anh em mình xem video thấy hay thì bấm like, subscribe, ủng hộ kênh giúp mình ha. Và anh em nào chưa bấm đăng ký kênh thì hãy bấm đăng ký kênh để chúng ta có thể là đón xem những video tiếp theo. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại các anh em ở những video lần sau.